Quý vị, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục cái câu chuyện về khẩu hiệu. Tác giả Nguyễn Thông viết tiếp về chuyện khẩu hiệu khi cái thời điểm này cứ bước ra ngõ là khẩu hiệu đập cái bốp vào mắt. Nói đến khẩu hiệu mà quên nhắc tới đảng là một sai lầm đó. Không những đảng chủ trương phải sử dụng khẩu hiệu mọi lúc mọi nơi, phát huy sức mạnh của khẩu hiệu, coi khẩu hiệu là một trong những nguyên nhân góp phần quan trọng làm nên thắng lợi của cách mạng, mà chính đảng còn là đối tượng hàng đầu của cái khẩu hiệu. Tất nhiên, những khẩu hiệu của đảng có nội dung về chính bản thân đảng thì dĩ nhiên chỉ tập trung vào cái sự ca ngợi và tung hô. Những gì hay nhất, đẹp nhất, từ ngữ ấn tượng nhất đều được sử dụng trong những cái câu khẩu hiệu về đảng. Và cái từ mà chúng ta hay gặp nhất đó là vĩ đại, muôn năm. Từ trước tới nay, câu khẩu hiệu về đảng nổi tiếng nhất là cái câu có phần đuôi ghi rằng quang vinh muôn năm. Phải viết như vậy là bởi vì cái phần đầu bị đổi thay theo từng giai đoạn, từng thời kỳ, hay là bị đổi thay theo tên gọi khác nhau của đảng. Khi tôi còn nhỏ, đi đâu cũng thấy cái câu Đảng Lao động Việt Nam muôn năm. Sau, chả biết có vị nào hay chữ đã thêm vào hai cái từ quang vinh vào đó thành cái câu hoàn chỉnh là Đảng Lao động Việt Nam quang vinh muôn năm. Rồi đến khi đảng đổi tên thì khẩu hiệu cũng đổi theo thành là Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm. Câu ấy còn sống khỏe tới bây giờ. Khi nào đảng đổi tên thì lại tính tiếp. Gần như có một quy định bắt buộc. Ấy là tôi nghĩ thế thôi bởi không dính dáng gì tới đảng. Là mọi hội trường đều phải treo câu khẩu hiệu này ngay cái nơi trang trọng nhất, thường là trên đỉnh sân khấu. Chưa bao giờ tôi thấy cái hội trường nào ở xứ ta mà vắng câu khẩu hiệu trứ danh này. Phải khen cho ai đã đặt ra cái quy định ấy. Bởi hội trường là nơi tập trung đông người nhất, cứ treo lên đó sẽ mưa dầm thấm lâu. Không hô cũng thầm phải hô, bởi vì mắt không thể không nhìn. Tôi biết trường hợp người quen làm cán bộ cỡ vừa vừa, tổ chức đám cưới cho con, mượn được cái hội trường cơ quan. Thì lúc đời sống còn khó khăn, thuê nhà hàng hoặc là trung tâm tiệc cưới khá tốn kém, nên mượn được cái hội trường như vậy đã là ngon quá rồi. Đám cưới vui vẻ, cô dâu chú rể chụp ảnh tiếu tiết. Chỉ có điều, anh thợ chấp ảnh không được dặn dò trước, nên những tấm ảnh quan trọng nhất của lễ cưới, nhất là lúc quan viên hai họ đứng trên sân khấu, rồi cô dâu chú rể cắt bánh rót rượu làm lễ, thì đều có cái dòng chữ khẩu hiệu muôn năm kia. Chú rể là đứa thanh niên kiểu mới, thấy ảnh như vậy thì cứ cằn nhằn, bảo đám cưới chứ có phải lễ kết nạp đảng đâu mà lôi khẩu hiệu vào. Cũng không trách được ông thợ ảnh, bởi ai bảo không quán triệt từ trước, chẳng nhẽ làm đám cưới lại. Nhiều năm sau, thỉnh thoảng tôi gặp lại nó, hỏi đùa ảnh cưới của mày có còn không hở cháu. Nó cười nhăn răng, cháu bỏ cả rồi. May mà vợ cháu nó cũng thông cảm. Khoảng hơn chục năm trở lại đây, có câu khẩu hiệu nữa về đảng thường xuất hiện vào dịp gần Tết âm lịch khi mùa xuân sắp về. Đó là câu mừng đảng mừng xuân. Khác ở chỗ nó không ngự trong hội trường mà tràn ra phố xá, những cửa ngõ vào thành phố, những ngã ba, ngã tư, những khu vực trung tâm, những cổng chào, cổng vào làng thôn, nơi nào cũng mừng đảng mừng xuân. Có người thắc mắc, sao lại đặt đảng trước xuân? Nhưng mà đảng cứ mặc kệ, chả thèm sửa. Mặc kệ cũng phải, hơi đâu mà chiều theo ý của đám quần chúng lắm lời. Nhạc sĩ Phạm Tuyên chẳng viết, đảng đã cho ta một mùa xuân đấy ư? Không có đảng thì làm sao có mùa xuân? Bao năm khổ đau, đất nước ta không mùa xuân. Nay có mùa xuân rồi, đã không biết ơn thì thôi, lại còn đòi này đòi nọ. Lạm phát khẩu hiệu về đảng nhất chính là vào cái kỳ mà họ tổ chức đại hội đảng. Khắp chợ cùng quê, phố lớn phố nhỏ, từ ngã ba ngã tư, những bùng binh, những cây cầu, chỗ nào cũng nhức nhối màu đỏ chào mừng đại hội đảng. Ông hàng xóm nhà tôi, ông nhẩm tính, chỉ sơ sơ số tiền khẩu hiệu chào mừng ấy cũng đã đủ xóa đi được biết bao nhiêu hộ nghèo bền vững. Nhưng lại cười mếu máo bảo dân có nghèo thì đảng mới quang vinh muôn năm, đại hội mới thành công tốt đẹp. Thôi thì cứ hy sinh dân vậy.